Đó, đây được. Đấy, thì anh muốn hỏi cái cách điều chỉnh cho phù hợp thôi, mình sẽ chỉ cho anh thôi. Thì mình cũng xin phép được kết thúc video tại đây nha. Nếu quý khách nào có nhu cầu về máy hàn miệng túi Yamafuji FR-750W thì hãy liên hệ đến siêu thị Hà Minh để được tư vấn thêm về máy. Mình xin cảm ơn rất nhiều ạ. Mình xin kết thúc tại đây.